Khi mà Hương đang hát thì mong tất cả quý vị cho Hương hát xong bài hát rồi hãy cúi xuống chụp hình. Bởi vì có thể lúc ấy đang hát mà nó đến những cái nốt cao nó rất là khó hát mà cứ phải nghe răng nghe lên này cười. Đúng không ạ? Đến đoạn mà đang rất là cao, đang rất là khó hát mà cứ phải nghe răng cười này sao mà chụp hình được. Có chụp nó không đẹp nữa, thì khi nào mà Hương hát xong thì tất cả quý vị các bạn đã cho Hương chụp. Còn nữa, còn một vấn đề rất là quan trọng nữa, đó là xin tất cả những chị em phụ nữ đã có bạn trai và chồng đi cùng rồi không lên gần đây sờ mó vào hiện vật. Đấy. Tại vì Hương biết là đương nhiên là ở nước Mỹ thì nó rất là yêu chiều phụ nữ, rất là có những điều mà phụ nữ nó rất là có được nhiều quyền thế. Thế nhưng mà Hưng cũng mong là Hưng đi hát xong ở đây trong người ra thì mặt mũi và cơ thể được toàn vẹn. Chị em nhiệt tình quá, nhiều khi ra ngoài kia tự nhiên về nhà mắt mũi tím bầm, mồm miệng nó cứ méo xẹo, mai không đi kiếm tiền được. Chị em mong là tất cả mọi người ấy bình tĩnh và giữ gìn gọi là một tí thôi, chứ không phải mất công mấy anh ghen nên nó mất công mệt lắm. Tất cả những người phụ nữ độc thân tiến lên phía trước, còn những người phụ nữ đi cùng người yêu thì lùi lại phía sau. Cảm ơn. Bây giờ sẽ là một bài hát, một bài hát dành cho tất cả những người những người đã có gia đình rồi, những có vợ hay là có bạn gái đi cùng thì nghe bài này nó đơn giản thôi. Thế nhưng mà tất cả những ai mà đang đứng ở phía trước này mà không có bạn gái hoặc đang đi một mình thì hãy nhìn xung quanh xem có ai đi một mình không và hãy nghe bài hát của Hưng. Đây là một ca khúc đặc biệt, một bài hát của nhạc sĩ Trương Lê Sơn được mang tên Đêm Định Mệnh. Xin được dành tặng cho chị Kim Tôn và tất cả quý vị và gia đình, tất cả quý vị các bạn cùng nghe trong tối nay. Có chồng chưa? Chụp đi.
say, chỉ muốn yêu thương. Dù ta và em là hai kẻ xa lạ, nào ngờ đâu một lần là định mệnh, chỉ một lần tình mãi không phai. Nào ngờ đâu một lần đã trao nhau là trọn đời ta ôm sâu nhớ. Em là ai sau đêm định mệnh? Sao ta cứ mãi đi tìm? Em là ai sau đêm định mệnh? Ta nào biết em ở đâu? Em là ai trên cuộc đời này để thương tức tìm quên sâu cay? Em là ai cho ta được chờ mong được thấy trong đêm say? Em là ai phải chẳng là thật mà sao ta cứ mãi đi tìm? Em là ai phải chăng là thật mà sao ta cứ mãi